Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn thêm. Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn thêm. Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn thêm. Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn thêm. Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn thêm. Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn thêm. Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn thêm. Anh em cần bản gốc của tiếng chim này mà không bị chèn nhạc vào. Anh em liên hệ số điện thoại 070822 799, gặp anh Thuận để tư vấn.